Hiện tượng này là bi đan quá nông, đạt bi đan nó không lên và nó không có bass quá sâu. Cái thứ hai nữa là dòng này quá hết, cho nó có những hạn chế của nó. Cái thứ tư là hai dây này quấn sai kỹ thuật, là phi sai, không hiểu sao phi sai lớn nhỏ. Hai phi sai là khác nhau. Sao ta? Cái thứ ba nữa là người ta đệm vô hai âm bass thì không biết để làm gì. Không hiểu nổi. Không biết hồi ẻ này làm gì nữa. Ném dây còn đứng. Một, hai, ba, bốn. Stop. Stop. Thank you.